Bạn sẽ không tin được, có tin đồn rằng Đức và Mỹ đang bí mật xung đột, muốn biết chi tiết, đọc ngay. Tin hành lang đang lan truyền rằng Thủ tướng Đức và Tổng thống Mỹ đang có những mâu thuẫn không thể dập tắt. Mỹ đang gặp khó khăn khi Iran được cho là đã lấn lướt. Có thông tin rằng Tổng thống Trump đã đưa ra quyết định rút 5,000 binh sĩ khỏi Đức. Cú sốc thật sự vì Đức được xem là trung tâm quân sự chiến lược của Mỹ tại châu Âu, hàng loạt cơ sở quân sự và y tế quan trọng đặt tại đây. Không chỉ vậy, còn có tin đồn về những lời chỉ trích từ Trump nhắm vào Thủ tướng Đức Friedrich Merz cuộc xung đột tại Trung Đông. Tin ngoài luồng còn cho hay Mỹ có thể cắt giảm lực lượng tại Ý và Tây Ban Nha nếu họ không tham gia tiêu diệt mối đe dọa hạt nhân từ Iran. Cần biết thêm những tin tức nóng hổi và cập nhật liên tục, theo dõi ngay kênh Background để không bỏ lỡ bất kỳ thông tin nào.